Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi chưa bao giờ nghĩ là một tên tội phạm khét tiếng bị truy nã trên thế giới sống lại một lần nữa trong một gia đình quân nhân nổi tiếng. Trong nhà ông nội và cha đều là quan chức cấp cao. Bà nội là một chuyên gia nổi tiếng trong hệ thống hành chính. Ngay cả mẹ tôi cũng là một bác sĩ pháp y nổi tiếng thế giới. Sinh ra trong một gia đình như vậy, tôi bày tỏ áp lực vô cùng lớn. Nhưng tôi quen thuộc với những thủ pháp phạm tội. Sau khi nhìn thấy những vụ án giết người hàng loạt 10 năm phủ đầy, tôi đã chứng minh cho mọi người thấy tôi không chỉ là con cái lớn của một gia đình quân nhân, mà còn là vua của tội phạm và điều tra tội phạm. Tôi nhặt tấm ảnh hiện trường vụ án, cả mẹ tôi làm rơi trên mặt đất lên. Nói với người mẹ đang nhăn nhó mặt mày, mẹ vụ án này không dễ đâu. Mẹ có chút áp lực nhìn tôi. Con thì biết gì, lo làm việc của mình đi. Mấy ngày nữa là trường bắt đầu khai giảng rồi. Con không tranh thủ thời gian xem lại bài học sao? Nếu mẹ không nhắc nhở, tôi cũng sắp quên mất rồi. Bây giờ tôi chỉ là một học sinh trung học 17 tuổi, không phải kẻ bị truy nã khét tiếng thế giới. Nhưng bây giờ, sự chú ý của tôi vẫn còn trên bức ảnh đó. Sau khi xem kỹ lưỡng, tôi nói, tên sát nhân này có chút biến thái. Người đã chết nhưng vẫn đóng đầu của người ta xuống đất. Đầu của nạn nhân đã chạm đất. Nhưng sau khi chết, vẫn bị hung thủ dùng dao để lại những vết dao trên xác chết. Xem ra thù của hung thủ với nạn nhân nhất định không cạn đâu. Mẹ nghe được cuối cùng cười khổ lắc đầu. Hesi, con không hiểu đâu, tên hung thủ này, kẻ sát nhân này trong lòng mẹ là tội phạm quen tay, vừa lên lâu, chắc cũng là đi lấy vụ án 10 năm trước. Thông tin về vụ án giết người hàng loạt, mẹ chắc chắn suy đoán vụ án mới nhất này là cùng một vụ án giống 10 năm trước phải không? Giọng nói của tôi vừa dứt, mắt mẹ trừng to. Rõ ràng là không biết tôi làm thế nào mà phát hiện ra tất cả những điều này. Tôi không tiếp tục giải thích, chỉ cười không nói gì nữa. Mẹ nhìn theo bóng lưng tôi bước ra ngoài, đột nhiên tiến đến và nắm lấy cổ tay tôi. Con gái, mẹ có việc muốn nhờ con giúp đỡ. Cùng mẹ đến bệnh viện khám nghiệm tử thi. Cho dù tôi có đồng ý hay không thì tôi vẫn bị mẹ kéo đến bệnh viện. Chỉ là vừa đến cửa bệnh viện thôi đã bị một đám phóng viên bao vây. Giáo sư Tô đến rồi. Giáo sư Tô, về vụ giết người mới nhất này, cô cảm thấy thực sự có liên quan đến vụ án giết người hàng loạt 10 năm trước? Có phải là giám định pháp y chính của năm đó? Đó là trường hợp duy nhất mà cô không thể tìm thấy manh mối gì về hung thủ. Cô có gì muốn nói không? Lông mày của mẹ rõ ràng hơi nhíu lại, bởi vì những phóng viên này nói đúng. Vết bẩn duy nhất trong sự nghiệp pháp y của mẹ, đó là trường hợp này. Lúc này trông mẹ mơ hồ có vẻ tức giận. Thế là tôi thấy vậy liền vội vã đến trước mặt và đẩy tất cả các phóng viên ra, vẻ mặt lạnh lùng. Những phóng viên đó ngẩn người một lát. Sau khi phản ứng lại, có người hỏi tôi là ai. Đó là đại tiểu thư Diệp gia. Người ta bảo vệ mẹ mình, có mạnh tay một chút thì sao đâu. Diệp gia đại tiểu thư là gia đình quân cảnh nổi tiếng đó sao? Khi các phóng viên vẫn còn ngạc nhiên, tôi và mẹ đã đến bệnh viện rồi. Cửa nhà xác, mẹ đẩy cửa nhà xác ra. Bên trong còn có một số cảnh sát và pháp y. Mọi người đều ngạc nhiên khi tôi xuất hiện, bởi vì trong ấn tượng của họ, tôi chỉ là một cô gái yếu đuối. Nhưng điều họ không nghĩ đến là, sau khi vào, tôi lập tức đi thẳng đến bên cạnh người phụ nữ kia, nhìn vào người phụ nữ đó. Lúc này, bác sĩ pháp y bắt đầu giới thiệu tình hình cơ bản của nạn nhân. Nạn nhân tên là Hoàng Phi, 27 tuổi, làm giám đốc tại một công ty thiết kế. Cô ta có 2 người bạn thân ở địa phương, sống chung với chồng chưa cưới. Quan hệ giữa 2 người rất tốt. Sau khi nghe những điều này, tôi đeo găng tay lên. Mọi người lập tức trở nên kinh ngạc, ngay cả mẹ cũng bị giật mình. Bà ấy biết rõ hơn ai hết. Tôi chưa bao giờ chạm vào xác chết. Người bình thường khi nhìn thấy thi thể, trong lòng đều có sợ hãi. Xem tư thế của tôi, điều này dường như là muốn tự mình che giấu. Lúc này, một giám định pháp y làm trở thủ cho mẹ lập tức tiến lên cười nói, Diệp tiểu thư, xác chết này đã kiểm tra qua rồi, không cần phải kiểm tra lại lần nữa. Tôi không để ý, trực tiếp không quan tâm, lấy tay đặt lên một trong những vết dao đẫm máu. Tôi nhìn chằm chằm vào vết thương, còn mọi người thì dùng ánh mắt ngạc nhiên nhìn tôi, lật phần thịt bị dao chém của người phụ nữ. Thời gian chết của nạn nhân chắc là từ 3 giờ rưỡi đến 4 giờ sáng. Một vết đâm chí mạng vào ngực. Hung khí của hung thủ là một con dao dài khoảng 13 cm, tay cầm rộng khoảng 2 cm, nhưng lưỡi dao không sắc lắm. Chắc là do sử dụng thường xuyên. Vì vậy, thịt và máu của xác chết sẽ có dấu hiệu bị kéo. Khi tôi nói xong, nhìn lại thì thấy mọi người đều ngơ ngác nhìn tôi. Mẹ trực tiếp đưa tay ra, xoa mạnh vào mặt tôi, lớn tiếng nói, không đúng, con thật sự là con gái của mẹ sao? Thân thể thì đúng nhưng linh hồn thì không. Nhưng tất nhiên tôi không thể nói với họ. Thực ra tôi là một tên tội phạm giết người không chớp mắt, khẽ trợn trắng mắt, rất không nói nên lời nói. Con không phải con gái của mẹ thì là con ai? Không thể nào. Con gái nhà tôi không phải hơi ngốc mốc sao? Làm sao có thể cứ quan sát như vậy 10 mấy giây, thông qua vết thương có thể xác định được thời gian tử vong của nạn nhân được chứ? Còn không sai chút nào. Mẹ vẫn còn lo lắng. Nhưng tôi không nói nhiều, mà là nhìn về phía cảnh sát Trương bên cạnh. Xin vui lòng để những người liên quan đến nạn nhân đến xem thi thể đi. Đó là lần cuối cùng nhìn thấy nạn nhân. Cảnh sát Trương nghiêm túc nhìn mẹ tôi. Nhận được cái gật đầu khẳng định của tôi thì rời đi. Lúc này trong nhà xác, bác sĩ pháp y và cảnh sát đã bắt đầu bàn tán.
Diệp tiểu thư không phải còn là học sinh trung học sao? Trước đây nghe nói rất nhút nhát. Hôm nay sao lại có nhiều can đảm như vậy? Không chỉ vậy, anh không nhìn thấy năng lực khám nghiệm tử thi vừa rồi sao? Ôi, cái này cũng quá lợi hại. Ngoại trừ giáo sư Tô ra, tôi chưa từng gặp ai có thể dựa vào một cái nhìn 10 mấy giây như vậy là có thể xác định vũ khí giết người và thời gian chớp. Trước mặt một người chớp, cười là một điều không tốt. Nhưng đối với một người mẹ đã quen với cái chớp từ lâu, lúc này nội tâm bà ấy vô cùng tự hào. Không lâu sau đó, cảnh sát Trương dẫn những người có liên quan đến người chớp mời tất cả đến đây. 2 người bạn và vị hôn phu của nạn nhân đồng thời tiến vào nhà xác. Khi nhìn thi thể của Hoàng Phi, 3 người đều có thần sắc giống nhau, sững sờ một lúc rồi bật khóc. Đặc biệt là bạn trai của Hoàng Phi, đến cuối cùng giống như hoàn toàn mất hồn. Tôi đã đứng bên ngoài nhà xác, quan sát 3 người bọn họ. Sau tất cả, thân là một tên tội phạm có thể đọc được phản ứng của kẻ giết người thực sự khi nhìn thấy con mồi. Sau khi xác định được hung thủ, tôi đẩy cửa vào, đi thẳng đến trước mặt 3 người, nhìn thẳng vào bạn trai của Hoàng Phi, hỏi, 2 người quen nhau được mấy năm rồi? Người đàn ông đó chậm chạp vài giây, lúc này mới ngẩng đầu nhìn tôi, thấy tôi chỉ là một học sinh 10 mấy tuổi. Lại cúi đầu xuống, tôi đi qua, lại hỏi 2 cô gái kia, các người quen nhau bao lâu rồi? Chúng tôi quen biết Hoàng Phi được 4, 5 năm rồi. Trước đây đều sống cùng nhau. Sau đó Hoàng Phi cùng Lý Hồng đến mức độ bàn luận hôn nhân. Chúng tôi mới tách ra, cô gái kia cũng nói theo. Thật sự không ngờ, Hoàng Phi lại gặp phải chuyện như vậy. Là ai vậy? Tại sao phải tàn nhẫn như vậy? Bạn trai của Hoàng Phi, Lý Hồng, lúc này cũng mở miệng nói chuyện. Đều trách tôi, đêm đó tôi đáng lẽ phải ở bên em ấy. Tại sao tôi phải đi? Nếu tôi đã ở bên em ấy, đi làm trở về nhà thì sẽ không xảy ra chuyện như vậy nữa. Dạo này bạn gái anh có bận không? Lúc đó thời gian em ấy tan làm là sau 3 giờ sáng. Gần đây em ấy bận rộn với việc thiết kế. Mấy ngày trước vừa có chút ý tưởng, cho nên mấy ngày nay mới làm thêm giờ để hoàn thành. Tôi luôn khuyên em ấy đừng vội, nhưng em ấy quá cuồng công việc rồi. Tôi khuyên thế nào cũng vô dụng. Về cơ bản, sau khi tôi nhận được câu trả lời hỏi cảnh sát Trương có nên để họ về nghỉ ngơi không, nhưng bạn trai của Hoàng Phi lại sống chết không cú đi. Tôi sẽ không đi, tôi phải bảo vệ Phi Phi. Cả hai chúng tôi đã quyết định sẽ kết hôn rồi, chỉ còn 2-3 tháng nữa thôi. Tại sao lại như vậy? Tôi bình tĩnh nhìn mọi thứ. Tôi đã từng gây ra rất nhiều vụ án tồi tệ, thu hút sự chú ý của các ban ngành trên thế giới. Họ đã ban lệnh truy nã cho tôi, là một cựu vua tội phạm. Không ai hiểu rõ tâm lý của tội phạm hơn tôi. Những gì mắt nhìn thấy có thể là thật, nhưng nó cũng có thể không đúng. Tôi nháy mắt với sĩ quan Trương. Cảnh sát đỡ bạn trai Lý Hồng và bạn của Hoàng Phi rời đi. Trước khi rời khỏi phòng, mẹ đến hỏi tôi, con gái à, con có phát hiện thêm gì không? Tôi không nói gì cả, chỉ là từ túi hồ sơ của mẹ, lại lấy lại nhóm đó ra. Những bức ảnh được chụp tại hiện trường, tôi sẽ đặt toàn bộ bộ ảnh, tất cả được đặt lại với nhau theo thứ tự. Mắt nhìn chằm chằm, 2 phút sau, nói, con có thể chắc chắn, và vụ án giết người hàng loạt 10 năm trước là 2 vụ án khác nhau. Lời này vừa ra, mẹ và các sĩ quan lại bình tĩnh trở lại. Cô Diệp, cho dù đó là phương thức gây án hay mức độ hung ác của hung thủ này, nó giống hệt với vụ án 10 năm trước. Hơn nữa trên thi thể người phụ nữ còn có 5 chữ, tôi đã quay trở lại. Kẻ giết người ban đầu cũng để lại một dấu ấn như vậy. Điểm khác biệt duy nhất là lần này lại là văn bản. Trước đây là những con số. Tôi nghe những sĩ quan đó phản bác, tôi cười lên. Các anh xác định mức độ hung ác của vụ án này có giống như trước không? Trên người Hoàng Phi có ít nhất 5 vết thương, là lưỡi dao của cả con dao đâm vào. 10 năm trước không có. Vết dao trên người nạn nhân 10 năm trước, mỗi một đao mặc dù đều là tùy ý gạch xuống, nhưng độ sâu của mỗi nhát dao và cơ thể đều giống nhau, chỉ làm vỡ thịt thôi. Điều này cho thấy kẻ giết người 10 năm trước rất giỏi dùng dao. Nghề nghiệp của hắn cũng nhất định có liên quan đến dao. Một cảnh sát nghe thấy lời giải thích của tôi, vô thức nói, cho dù vết thương trên thi thể có độ sâu khác nhau, nhưng cũng không đủ để loại trừ. Kẻ giết người 10 năm trước rất thông minh, hoặc là nói, hắn chỉ đang nói chuyện với cảnh sát các anh, thậm chí còn chơi đùa với các bác sĩ pháp y. Mà hiện tại, từ những hình ảnh này cho thấy, chỉ đơn giản là muốn trút giận mà thôi. Nói xong, tôi lấy túi hồ sơ mẹ mang theo, lấy ra một bức ảnh rất cũ. Bức ảnh đó là ảnh chụp lưng của nạn nhân. Tôi đưa tay lên, chỉ vào cổ tay bị trói của nạn nhân. Con sẽ không tiếp tục điều tra cùng mọi người nữa. Tôi nói xong liền đi ra ngoài. Mẹ gọi lại, con gái à, con đi đâu vậy? Tôi cười tê tét. Con nghĩ con biết tìm kẻ giết người ở đâu rồi. Tôi đi thẳng đến chỗ công ty của nạn nhân Hoàng Phi. Thi thể được phát hiện vào lúc 4 giờ 5 giờ sáng. Vì vậy, công ty không biết người quản lý của họ đã bị sát hại rồi. Bây giờ là giờ làm việc. Mọi người nhìn tôi và mẹ tôi và 2 cảnh sát. Tất cả mọi người đều tràn đầy kinh ngạc. Một người đàn ông đứng lên, cười đi tới trước mặt, xin hỏi các vị cảnh sát, đến đây là có chuyện gì không? Chúng tôi đến để hỏi các người về Hoàng Phi. Chuyện của quản lý Hoàng. Ồ, hóa ra là tìm quản lý Hoàng. Này, tôi sẽ gọi cho cô ta. Mỗi ngày cô ta đều là người đầu tiên đến công ty, chắc là đang ở trong văn phòng. Tôi lập tức kéo người kia lại.
Không cần đi tìm nữa, cô ta chết rồi. Sau khi nghe những gì tôi nói, trong công ty, tất cả mọi người đều mở to mắt. Quản lý Hoàng đã chết rồi. Làm sao có thể? Hôm qua cô ta vẫn còn khỏe mạnh mà. Tối qua quản lý Hoàng còn ở lại làm thêm giờ. Vị hôn phu của cô ta, anh Lý, cũng luôn ở bên cô ta. Toàn bộ công ty đều là những tiếng kêu kinh ngạc. Bầu không khí vốn yên tĩnh cũng trở nên hỗn loạn. Tôi quét mắt nhìn mọi người và hét lên. Mấy ngày nay ai không ở công ty? Đứng lên đi! Cho dù đó là cảnh sát hay người mẹ, Tô Huyền Dung của tôi đều rất bất ngờ nhìn tôi. Bởi vì tôi lại muốn hỏi ai không có ở công ty. Mẹ và cảnh sát rõ ràng là không hiểu tôi đang làm gì. Rất nhanh cũng có 3 người đứng ra. Một nam 2 nữ đều còn rất trẻ. Khuôn mặt của 3 người đều mang theo vẻ ngạc nhiên và buồn bã không xác định được. Một trong 2 cô gái, khóe mắt thậm chí còn đỏ lên. Tôi bước đến trước mặt cô ta. Khi chuẩn bị mở miệng, cô ta đã không thể ngừng khóc. Không thể nào, làm sao cô Phi Phi có thể chết được? Người tốt như cô ấy sao có thể chết được? Tôi rút một tờ khăn giấy ở trên bàn ra, đưa cho cô ta. Mối quan hệ của cô với Hoàng Phi hẳn là rất thân thiết phải không? Tôi là trợ lý của cô Phi Phi. 2 ngày nay tôi bị ốm. Chính cô ấy đã mạnh mẽ bảo tôi về nghỉ ngơi đi. Hôm nay vừa đỡ hơn một chút liền chạy đến làm việc. Không ngờ lại xảy ra chuyện như vậy. Tôi hơi gật đầu. Tôi có thể nghe thấy cô gái này thực sự bị bệnh. Cứ ho hoài. Và khi nói chuyện, mang theo tiếng nghẹn rất rõ ràng. Thế là tôi lại đi đến trước mặt một thanh niên khác. Người kia hít một hơi thật sâu. Mấy ngày nay tôi đi công tác. Cũng là hôm nay vừa trở về. Còn cô thì sao? Tôi hỏi cô gái cuối cùng. Cô gái này có gì đó đặc biệt, bởi vì từ khi vào tôi đã phát hiện ánh mắt của mẹ vẫn luôn rơi vào trên người cô gái đó. Bởi vì khi nói về cái chết của Hoàng Phi, khuôn mặt của cô gái này, mặc dù cũng đầy vẻ kinh hoàng, nhưng lại lộ ra một chút vui vẻ. Mặc dù tia vui vẻ đó rất ngắn ngủi, biến mất nhưng không thể tránh được ánh mắt của tôi và mẹ tôi. Trực giác đã nói cho tôi biết cô gái này nhất định có mâu thuẫn với Hoàng Phi. Lúc này tôi cũng đang đánh lạc hướng của cô gái xinh đẹp này, cất tiếng hỏi. Còn cô thì vì cái gì? Ở quê có chút chuyện, cho nên tôi xin nghỉ phép. Xin bao nhiêu ngày? 1 tuần. 7 ngày, vậy cũng không ít đâu. Xin hỏi quê cô có chuyện gì lớn sao? Không, tôi chỉ mệt thôi. Muốn nghỉ ngơi một thời gian, 7 ngày. Nếu để một người, để nghiên cứu cách thức hoạt động của một người khác, nói đủ cũng đủ. Ít nhất bắt chước theo một bức tranh cũng có thể làm được. Nghe tôi nói vậy, những người khác đều nhìn cô gái đó. Một trong những phó giám đốc trực tiếp tiến đến. Cảnh sát ý cô là sao? Khi Hoàng Phi chết, toàn thân bị trói bằng dây thừng, đầu gục xuống. Vết máu viết trên lưng. Miễn là những người đã sống ở đây mười mấy năm, không khó để biết điều đó có nghĩa là gì. Tôi vừa nói xong, một người trung niên liền trợn mắt lên. Vụ án giết người hàng loạt đó. Phải, đó là vụ án giết người hàng loạt 10 năm trước. Dáng vẻ khi chết của Hoàng Phi không khác gì 9 nạn nhân của 10 năm trước. Giọng tôi đột nhiên tăng lên, mà cơ thể của cô gái kia lập tức run rẩy, niềm vui trong mắt đã hoàn toàn biến mất. Khi nhìn thẳng vào mắt tôi, giọng cô ta bắt đầu lắp bắp. Sao cô lại nhìn tôi như vậy? Tôi không giết ai cả. Ta cười lạnh nói, cô và Hoàng Phi có thủ riêng đúng không? Cô ta từng tát tôi, nhưng tôi không đến mức giết cô ta. Tôi chỉ nói là cô và Hoàng Phi có thủ với nhau, nhưng không nói là cô đã giết cô ta. Không cần kích động như vậy. Lúc này ánh mắt của hầu hết mọi người đều nhìn chằm chằm vào cô gái đó. Người sau càng ngày càng hoảng sợ, luôn nhìn trái phải. Mẹ tôi đến bên cạnh tôi và thì thầm, sao vậy? Con nghi ngờ cô ta à? Con chỉ cảm thấy thôi. Vừa rồi khi chúng ta nói Hoàng Phi chết, trong mắt cô ta lộ ra tia vui vẻ. Lúc đó con gần như đã đoán chính là cô ta, nhưng giờ tôi đã hiểu hết rồi. Tôi nói xong liền hỏi cô gái bị bệnh kia. Suýt chút nữa quên mất, cô gái, cô tên gì? Cô gái ống đột nhiên bị hỏi, giọng nói có chút khàn khàn đáp, tôi tên là Vương Uy. Được rồi, người đẹp Vương Uy, mời cô đi cùng chúng tôi. Đến nhà xác của bệnh viện, tại sao tôi lại đi? Tôi và cô Phi Phi không có thù hận. Tôi đâu có nói cô có thù với cô ta. Không phải cô nói là mình có quan hệ tốt với cô ta sao? Cô nên đi gặp cô ta lần cuối đi. Thôi được rồi. Tôi sẽ đi với các người. Ta đột nhiên nắm lấy bàn tay của Vương Uy, nói, cho dù mọi người đều nhìn thấy dáng vẻ yếu đuối, đáng thương, nhưng hãy yên tâm, hung thủ chắc chắn là cô. Lời nói của tôi vừa ra khỏi miệng, cả văn phòng rơi vào im lặng. Mọi người đều ngơ ngác nhìn Vương Uy. Cuối cùng cũng có người phản ứng, vị cảnh sát này, cô có nhầm không? Vương Uy sao có thể giết quản lý Hoàng được? Giết người cũng phải có động cơ. Vương Uy không có động cơ. Đúng vậy, Vương Uy nhìn thấy một con bọ nhỏ cũng sẽ sợ hãi hét lên. Hơn nữa quản lý Hoàng còn thường xuyên giúp đỡ cô ta. Vương Uy trước đây vì tham lam mà biến thủ một ít tiền, vẫn là quản lý Hoàng trả lại giúp cô ta. Những nhân viên trong công ty đều không thể tin được Vương Uy là hung thủ, từng người một giúp giải thích. Nhưng tại thời điểm này, tôi bỗng nhiên nhìn người nhân viên nói Vương Uy biến thủ nói tiền, hỏi, Vương Uy biến thủ tiền, cô ta đánh bạc à? Phải, Vương Uy là một cô gái tốt,
chính là không cẩn thận rơi vào bẫy cờ bạc trên mạng. Thua không ít tiền. Lần trước có người đòi nợ, đến công ty vẫn là quản lý Hoàng trả giúp cô ta. Trên mặt tôi bỗng nhiên nở một nụ cười lạnh. Nhìn chằm chằm vào Vương Uy, chờ tôi đưa cô ta đến bệnh viện. Ngoài ra, cử một nhóm người đến chỗ của Vương Uy khám xét. Sắc mặt Vương Vo đột nhiên tái nhợt, tôi chỉ nói cùng các người đến bệnh viện, gặp mặt cô Phi Phi lần cuối. Tại sao lại coi tôi là kẻ giết người? Cảnh sát các người, 10 năm trước không thể bắt được tên sát nhân đó, bây giờ hắn ta lại phạm tội, các người không đi bắt, tại sao lại đổ lên người tôi? Cô nói như thế, có vẻ như biết rất rõ về vụ án 10 năm trước. Những gì tôi vừa nói có vấn đề gì không? Nếu các người bắt được hung thủ, thì sao người đó lại sát hại cô Phi Phi? Vẫn không thừa nhận phải không? Tôi hỏi cô, vết kén trên tay cô là làm sai mà có. Những cái kén này không phải là vết chai. Đây là hiểm nghi của cô. Lại còn nói với chúng tôi, cái chết của Hoàng Phi giống như vụ án 10 năm trước, không có gì khác biệt. Tại sao sắc mặt của cô lại trông nhẹ nhàng hơn? Đặc biệt là khi tôi nhắm vào đồng nghiệp nữ này, cô tràn đầy niềm vui sướng. Kiếp trước tôi là một tên tội phạm bị truy nã toàn cầu. Tôi biết quá rõ tâm lý của thủ phạm. Những hung thủ của nhiều vụ án thường là người không có khả năng nhất. Chỉ có người phạm tội mới cố gắng hết sức để tách mình ra khỏi sự việc. Vừa bước vào là vô cùng buồn bã khóc lóc. Bộ dáng đó, nếu như là một người bình thường chưa từng giết người, chắc chắn sẽ bị lừa. Ngay cả mẹ tôi lúc đầu cũng không ngoại lệ, nhưng tôi sẽ không tin ai cả. Tình cảm là thứ dễ ảnh hưởng nhất. Đánh giá cá nhân. Vương Uy mở miệng. Tôi làm gì có mấy loại cảm xúc mà cô nói. Cô nhìn nhầm rồi. Tôi cười với cô ta một cách kỳ lạ, nói với cảnh sát. Gọi cho bạn trai của Hoàng Phi, Lý Hồng. Hỏi hắn đi, gần đây Vương Uy có tìm Hoàng Phi mượn tiền không? Viên cảnh sát còn lại lập tức cầm điện thoại lên, gọi điện thoại cho Lý Hồng. Điện thoại ở đó, giọng nói của Lý Hồng vẫn tràn đầy màu sắc oai oải. Có, nửa tháng trước Vương Uy đã hỏi qua rồi, sau đó lại tìm mấy lần nữa. Nhưng Hoàng Phi đều từ chối. Nghe thấy giọng nói trên điện thoại, Vương Uy trừng to mắt. Cho đến vài giây sau, cô ta mới nghẹn ra một câu. Cô Phi Phi không cho tôi vay tiền. Tôi hận cô ta, nhưng sau đó tôi đã hiểu. Cô ta không cho tôi mượn tiền cũng đúng. Chẳng lẽ chỉ dựa vào những lời này, tôi liền trở thành hung thủ rồi sao? Nói đến cuối, Vương Uy cũng không nhịn được cười khẽ. Đừng vội, tôi nghĩ bằng chứng sẽ sớm được tìm thấy thôi. Chỉ mới vài tiếng trôi qua, chắc là cô chưa kịp tiêu hủy tất cả chứng cứ. Hoàng Phi chớp sau 3 giờ rưỡi sáng. Bây giờ còn chưa đến 8, 9 giờ Trong thời gian này, Vương Uy cần làm rất nhiều việc, che đậy mọi nghi ngờ. Tôi nhìn Vương Uy, tôi thấy cũng không cần đến bệnh viện nữa. Đến chỗ của cô đi, chắc là cảnh sát ở đó. Sắp tìm được manh mối hữu ích rồi. Nơi Vương Uy sống, chỉ cách công ty này 10 phút lái xe. Dưới tòa nhà của Vương Uy ở đã có 2 xe cảnh sát đậu. Trong xe cảnh sát có 2 cảnh sát. Sau khi nhìn thấy mẹ Tô Uyển Dung lập tức đi tới. Giáo sư Tô, Diệp đại tiểu thư, làm sao có thể để hai người cứ chạy tới chạy lui như vậy được? Thật xin lỗi. Vừa lúc đó có cảnh sát từ trên lầu xuống. Báo cáo giáo sư Tô, cô Diệp, tại nhà của nghi phạm không tìm thấy dấu vết gì, cũng không tìm thấy vũ khí giết người, thậm chí cả một con dao trong nhà. Vương Uy đến lúc này cuối cùng cũng lộ ra một nụ cười. Quả nhiên, bây giờ các người tin tôi rồi chứ? Đừng vội, chúng tôi sẽ đến nhà cô và ngồi xuống một chút. Nhân tiện, trong nhà cô có nước không? Nói lâu như vậy, tôi hơi khát. Ôi, Vương Uy khẽ đáp một tiếng. Sau đó tôi và mọi người cùng Vương Uy lên lầu. Sau khi vào nhà tôi chạy vào nhà vệ sinh. Mắt tôi nhìn chằm chằm nhà xuống sàn rất lâu. Mẹ Tô Uyển Dung không hiểu tôi làm vậy là có ý gì. Con gái ngoan, con cứ nhìn chằm chằm vào sàn nhà vệ sinh xem cái gì. Mẹ không nghĩ là sàn nhà này có nhiều nước quá sao? Cô Vương, cô có thói quen dậy sớm đi tắm không? Có chuyện gì vậy? Trên sàn nhà vệ sinh có nước, chẳng lẽ cũng có vấn đề? Trên sàn nhà vệ sinh có nước, đương nhiên không có vấn đề gì. Vấn đề là cô đã bị bệnh như thế này rồi. Sáng dậy đi tắm. Can đảm cũng lớn lắm. Nói xong câu này, tôi chỉ đơn giản là mở cửa duy nhất trong nhà, có thể nhìn thấy được. Cuộc sống hàng ngày của Vương Uy không quá xa hoa. Nhà ở cũng chỉ là một phòng một sảnh một vệ mà thôi. Có thể là tiền của cô ta đã được dùng để đánh bạc rồi. Tôi đang nghĩ, ánh mắt của Thật đột nhiên bị thu hút. Trong phòng của Vương Uy, đột nhiên có một con búp bê vải cao một người. Con búp bê đó rất cũ kỹ, nhìn là thường xuyên bị trà sát. Đưa cho tôi một sợi dây, tôi lập tức hét vào mặt cảnh sát phía sau. Thời khắc này, cơ thể của Vương Uy đột nhiên chao đảo. Trong lòng Tô Uyển Dung dường như đoán được gì đó, nhưng bà ấy không dám nói ra, chỉ là những cảnh sát kia tò mò muốn chớt. Đi lấy một sợi dây rồi đưa cho tôi. Kết quả, tôi liền đem con búp bê vải đó ra, tìm kiếm trên con búp bê vải đó một lát. Sau đó, sợi dây bắt đầu đi dọc theo con búp bê, không rõ lắm nhưng thực sự tồn tại. Dấu vết dây hằn trên đó, sắc mặt của Vương Vò đã bắt đầu nhợt nhạt như tờ giấy. Cảnh sát tiếp tục cau mày nghi ngờ, cho đến khi tôi kéo hai tay con búp bê lại. Mắt bọn họ đột nhiên mở to lên. Sao lại thế? Tại sao không? Tôi chắc chắn như vậy. Trần Hà, Lý Sinh, sự xuất hiện của con búp bê này càng ngày càng giống tư thế của Hoàng Phi chớp thảm ven rừng.
Nhưng tôi không trói tay lại hoàn toàn. Nghe đến tên Hoàng Phi, Vương Uy gào hét cuồng loạn, đừng buộc nữa. Vương Uy ngã ngồi trên mặt đất, cúi đầu xuống không ngừng thở hổn hển. Tôi ngồi xổm xuống nhìn Vương Uy đang cúi thấp đầu. Giờ cô còn gì để nói không? Mặc dù con búp bê này không thể là bằng chứng trực tiếp, nhưng với thủ pháp này của cô, chúng tôi chỉ cần tìm kiếm là có thể tìm được bằng chứng chủ chốt. Sao ngay từ đầu cô đã nhận định là tôi? Tại sao cô lại có thể vừa nhìn đã chú ý đến dấu vết trên cơ thể búp bê trong nháy mắt? Vương Uy lúc này cuối cùng cũng sụp đổ. Tại sao? Câu hỏi này rất hay, bởi vì phương pháp này trước khi xuyên qua, tôi đã dùng nó vô số lần rồi. Tất nhiên, tôi chắc chắn không thể nói cho cô ta biết lý do. Khi tôi đến công ty để thông báo về cái chết của Hoàng Phi, mọi người đều ngạc nhiên và không thể tin được. Nhưng cô lại không. Phản ứng đầu tiên của cô là khóc. Điều này không phải rất bình thường sao? Nhưng cô lại không có chút ngạc nhiên nào. Nhưng sau đó tôi nhìn thấy cái kén trên tay cô, càng xác định hơn. Nhưng cho đến khi có người nói đến tật xấu đánh bạc của cô, thì tôi càng khẳng định cô là kẻ giết người. Cô biết không, khi tôi cầu xin cô ta, không phải là tôi không báo đáp cô ta. Tôi đã đưa ý tưởng của tôi cho cô ta. Nhưng cô ta thì sao? Nhận ý tưởng nhưng lại muốn sa thải tôi. Người như vậy không đáng trách sao? Tôi hơi ngạc nhiên khi nghe điều này, nhưng không biết là trùng hợp hay là ý trời. Lúc này trên điện thoại của Hoàng Phi bỗng nhiên có một cuộc gọi. Trả lời đi, cô vẫn chưa đến mức không thể trả lời điện thoại. Hello, ai đó? Chào, xin hỏi có phải là cô Vương Uy của công ty thiết kế Tinh Hải không? Chúng tôi là nhóm đánh giá của cuộc thi thiết kế Lát Cúp. Tác phẩm của cô đã đáp ứng yêu cầu của chúng tôi. 3 ngày sau, xin hãy đến địa chỉ thi đấu trước 9 giờ. Thi đấu vòng loại. Nghe xong lời nói của đối phương, Vương Uy trực tiếp và Tô Uyển Dung cũng vô cùng kinh ngạc. Cơ thể Vương Uy không ngừng run rẩy, cô ta hoàn toàn không nói nên lời. Nước mắt lúc này hoàn toàn không khống chế được rơi xuống, giọng nói khàn khàn đến mức hét lên, tại sao cô không nói cho tôi biết? Tại sao? Sao cô có thể nhận ra tôi là kẻ giết người? Tại sao cô có thể trói con búp bê đó thành dáng vẻ như vậy? Nếu cô có thể sống sót ra khỏi tù, tôi sẽ cho cô biết lý do. Nói xong Tô Uyển Dung cũng để cho cảnh sát còng tay Vương Uy lại. Vương Uy bị cảnh sát áp giải ra ngoài. Sau khi cảnh sát đưa cô ta rời đi, tất cả những người còn ở lại đều đồng loạt vỗ tay. Đặc biệt là Tô Uyển Dung, sau khi vỗ tay còn giơ ngón tay cái lên. Hôm nay mẹ tự hào về con. Lúc này đây là văn phòng lãnh đạo cao nhất của sở cảnh sát. Một người đàn ông trung niên nhìn hồ sơ vụ án phía trước. Người đàn ông này nói, phức tạp thì cũng phức tạp, nói đơn giản thì cũng đơn giản. Phức tạp chính là hắn và kẻ giết người hàng loạt 10 năm trước giống y như nhau. Đơn giản là kẻ giết người 10 năm trước rất có thể đã xuất hiện trở lại. 10 năm trước khi vụ án giết người Lăng Nguyệt xảy ra, Bộ trưởng Diệp, lúc đó ông là cảnh sát trưởng, án tử xuất hiện vào giờ phút này. Là câu trả lời, cha tôi Diệp Chính Bang vẫy tay mỉm cười. Vụ án mạng xảy ra vào sáng sớm. Hôm nay sau khi lên men, chắc chắn sẽ gây chấn động toàn thành phố. Nếu không thể điều tra rõ ràng trong thời gian giới hạn, toàn bộ hệ thống cảnh sát đều sẽ bị trừng phạt. Nói đến cuối, sắc mặt của cha cũng không khỏi ngưng trọng. Nhưng đã nói rất nhiều, nhưng không ai đưa ra ý nghĩa. Lúc này, ngay khi cha tôi buồn phiền, đột nhiên cửa văn phòng bị gõ cửa. Một cảnh sát bất ngờ xông vào văn phòng. Phó cục trưởng, có chuyện tốt. Hất tá hất tấp, có chút quy tắc nào không? Không biết chúng tôi đang họp sao? Xin lỗi các lãnh đạo, tôi chỉ rất phấn khích. Chúng tôi vừa nhận được tin, vụ án giết người tàn bạo xảy ra vào sáng sớm. Đã điều tra rõ ràng rồi. Nói xong, những người trong văn phòng đột nhiên toàn bộ đều đứng tại chỗ. 2-3 giây trôi qua, từng người một mới mở to mắt ngạc nhiên hỏi. Cậu không nói nhảm chứ, kẻ sát nhân 10 năm trước đã bị điều tra ra rồi. Nói cho tôi biết là ai đã phá án. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hàng xóm chơi bẩn, tôi chơi tới bến. Lão tử sẽ không nhân nhượng với họ nữa. Tôi không thèm báo cảnh sát. Tôi phải chơi cho đến khi họ khóc và cầu xin tôi phải nương tay. Khi tôi còn là một sinh viên đại học, tôi đã bị đuổi học vì đánh nhau. Mỗi ngày ở nhà nhàn rỗi gây rắc rối. Bố mẹ tôi tức giận đến mức tăng huyết áp. Sau đó họ quyết định rút tiền tiết kiệm ra, mua cho tôi một căn nhà cũ để tôi chuyển ra sống riêng. Không nhìn thấy thì sẽ không bực mình nữa. Cuộc sống một mình tự tại biết bao. Đang tìm chút vui vẻ thì hàng xóm bên cạnh chủ động đến gây chuyện. Tôi phát hiện ra tôi đã gặp một gia đình khốn kiếp. Giờ thì tâm trạng của tôi bị phá hỏng rồi. Vậy tiếp theo, tôi sẽ nghiêm túc cho các bạn xem làm thế nào để đối phó với bọn khốn, làm họ phát điên lên. Lúc đầu nhà họ luôn để rác ở cửa. Mấy ngày không vứt, cũng không biết trong thùng rác nhà anh ta có gì. Cả hành lang bốc mùi. Xít nữa thì tôi nôn ra rồi. Tôi tức giận vô cùng, đập cửa nhà hắn. Người mở cửa là một phụ nữ, vẻ mặt hung dữ hỏi tôi muốn làm gì. Tôi nói rác nhà bạn quá thối rồi,
Bạn có thể nhanh chóng vứt đi không? Cô ta trợn mắt nói nếu ghét có mùi như vậy thì tự đem bỏ đi, gõ cửa nhà tôi làm gì? Tôi nghe nói nhà này xấu tính có tiếng, nhẹ mỉm cười và nói ok. Tôi nhặt rác và ném nó vào nhà họ. Người phụ nữ hét lên, sau đó liền mắng tôi nói tôi là người mới chuyển đến đây. Không muốn sống nữa sao? Ngay sau đó, người đàn ông trong nhà xông ra cầm một con dao bếp. Tôi sợ quá mà. Ta giơ cổ nói cái chỗ này nhiều máu nè, chém đi. Nhắm mà không chuẩn thì đừng có xách hàng đi lung tung. Hắn vừa giật mình vừa tức giận, giơ dao lên, thật sự có gan chém người. Vợ anh ta thấy tôi cũng là không phải thứ vừa gì, nhanh chóng kéo lại. Hắn còn tiếp tục mắng tôi hưởng ứng lời hắn nói. Tôi đã có hơn 20 năm kinh nghiệm nghe bố mẹ mắng mà. Tất cả phân và mẫu thân gia đình đều được đề cập, sau đó làm phiền hàng xóm. Có người đi ra, người phụ nữ nhân cơ hội có người ra cản, đưa người đàn ông về nhà, đóng sầm cửa lại. Trước khi đóng cửa, còn nói một câu, thằng khốn, mày chờ đó, ngày dài của chúng ta còn nhiều. Tôi cười nói anh nên nhanh lên. Sau đó tôi bị dì hàng xóm thuyết phục. Người dì dưới lầu nói, chàng trai, cậu thực sự dám gây rắc rối sao? Nhà hắn là người hổ báo trước giờ thành tính. Hàng xóm chúng tôi không ai dám gây rối với hắn. Chủ nhà trước đây không chịu nổi sự bắt nạt của nhà anh ta, mới bán nhà. Tôi càng tức giận hơn. Dì ơi, nhà họ làm gì vậy? Dì nói khó người đàn ông hình như mở cửa hàng bán côn trùng, còn phụ nữ bán quần áo. Hai người phòng trừng rất kiếm tiền. Chiếc xe Việt dã lớn đậu ở dưới chung cư của chúng ta là của nhà anh ấy. Đúng là có một chiếc xe lớn. Hèn chi tôi tự hỏi là xe nhà ai mà vô duyên chắn ngang trước cửa người khác vậy. Trước là chuyện của người ta, giờ thì thành chuyện của chung rồi. Thú vị thật. Tôi đã nói lời cảm ơn với dì, giả vờ không quan tâm nữa rồi bỏ đi. Nhưng tôi đã quyết định rồi. Mấy chiêu đe dọa không có ích, tôi sẽ chơi tới bến. Quả nhiên ngày hôm sau rác trước nhà anh ta chất như núi, cũng không biết lấy từ đâu ra 7-8 gói rác lớn, chặn hết hành lang rồi. Tôi nhớ hôm qua bà hàng xóm nói, không được thì khiếu nại với ban quản lý, không được nữa thì báo cảnh sát. Tôi nghĩ khiếu nại hay báo cảnh sát, đó không phải phong cách của tôi. Ai khơi mào thì người đó chịu. Trong lòng tôi đang cười thầm, bạn cũng thế phải không? Để tôi nói cho anh loại biết rác như thế nào mới thực sự có thể gây chết người. Tôi lập tức về nhà ngay, vận nội công để luyện hóa vàng kim bằng, rồi lấy ra một túi bóng, độ dày không mỏng không dày, ném ngay trước cửa nhà anh ta. Thành thật mà nói, tôi cũng ngạc nhiên bởi ý tưởng này của mình. Quả nhiên có áp bức mới có đấu tranh. Chẳng bao lâu sau, nhà anh ta đã điên cuồng vào nhà tôi. Tôi mở cửa rồi, lần này là một nhà 3 người đều đến. Nhìn con trai hắn trông rất khó chịu, hẳn cũng là hổ báo trường mẫu giáo rồi. Nó thấy bố nó mắng tôi, cũng xông tới đòi cắn tôi. Tôi đá nó một phát, rồi trực tiếp đóng cửa lại. Sau đó họ bên ngoài cửa đập điên cuồng, gọi tôi là thằng chó đẻ không có phẩm chất. Đứa bé khóc bù lu bù loa, chắc chắn là học từ người lớn. Tôi không thèm để ý tới họ. Đập đi cửa của tôi chắc chắn, tôi sẽ không giận các ngươi đâu. Tôi đã thấy đạo đức của gia đình này. Người bình thường của thật không dám chọc. Tôi lầm tưởng chủ cũ của căn nhà này là một thằng khốn nạn. 10 phút sau, bọn họ gọi ban quản lý lên. Họ ngay lập tức diễn thành một cặp vợ chồng lịch sự có lễ độ. Kẻ tội của tôi, có một đứa ôn thần sống trong ngôi nhà này, không chỉ đánh con tôi mà còn vào ném phân bừa bãi. Ném phân cũng xem một loại tra tấn, hoặc cũng là biến thái. Nhà chúng tôi rác có nhiều, nhưng cũng chỉ là để rác ở hành lang thôi. Mà ban quản lý các cậu cũng không giúp chúng tôi vứt đi nữa. Ban quản lý bị bọn họ ép không có cách nào, chỉ có thể gõ cửa nhà tôi. Tôi không để ý ngủ trong nhà, ngoài cửa ồn ào hơn nửa tiếng sau mới yên ắng. Lát nữa tôi ra ngoài xem. Trước cửa đã được dọn dẹp sạch bóng. Các túi rác cũng hết rồi, chắc là ban quản lý cho người dọn dẹp rồi. Tôi thấy sạch sẽ như vậy còn có chút không thích ứng. Mong ngày mai họ tiếp tục vứt bừa. Tôi có thể đi vệ sinh mỗi ngày mà. Phải đáp lễ đầy đủ, nhưng không có rác ở cửa trong 2 ngày tới. Tôi đoán là họ phát hiện ra là đã gặp phải đối thủ. Nhưng giờ quân Minh đã rút quân. Tôi cảm thấy hơi lạc lõng, nhưng tôi biết cuộc chiến thực sự chỉ mới bắt đầu. Bởi vì gặp phải kẻ ác không thể ngồi yên xem. Nhất định phải chủ động tấn công, ra đòn trước, ác hơn kẻ ác, mới thực sự chế ngự chúng. Tôi đang định làm gì đó, cơ hội lập tức xuất hiện. Tôi không thể không thốt lên rằng họ thật sự là hàng xóm tốt. Trước cửa nhà họ luôn có mấy đôi giày thường mang. Nhưng từ khi không bỏ rác, giày ngày càng nhiều. Có thể trước đây bản thân cũng ở dơ quá rồi, giờ thì quá đáng. Cả nam lẫn nữ, ngay cả những đôi giày bình thường không mang cũng vứt lung tung. Giày bừa bộn tràn đến cửa nhà tôi, nhưng tôi lại rất vui. Ngay vào đêm đó, mua một chai không ngứa đền tiền. Đúng như tên gọi, cứ dính là ngứa, dùng được cho cả người. Tôi nhân lúc đêm tối đi ra ngoài giải vào từng chiếc giày.
Về nhà đợi cả đêm. Sáng hôm sau trong mơ hồ bị tiếng đập cửa đánh thức. Chắc là nhà bên cạnh trúng chiêu rồi. Khi tôi mở cửa, lập tức bị chất vấn, có phải cậu giải bột ngứa vào giày nhà tôi đúng không? Tôi không nói gì cả, cười nghe người phụ nữ nói, cậu cũng quá là xấu tính đi. Tôi không quan tâm đến chuyện trước đây, cậu còn không biết xấu hổ mà không bỏ qua cho chúng ta. Thật xui xẻo khi tôi gặp một người hàng xóm như bạn. Lần này tôi rất tức giận. Mấy ngày trước mắng tôi tới tấp, tôi còn chưa tính đâu. Tôi nhìn chằm chằm vào khuôn mặt hung thần của cô ta, trực tiếp giơ một cái tát không lệch đi đâu. Đáng đời, đánh phụ nữ không phải là việc làm của đàn ông tốt, nhưng tôi là kẻ vô lại. Ngay sau đó, cửa nhà tôi bị đập vỡ, là chồng cô ta la hét muốn sống chết với tôi. Được rồi, hóa ra tên đàn ông này đang ở nhà, vậy mà lại để một người phụ nữ thay mình mắng người. Bất kể anh ta đập cửa như thế nào, tôi không mở. Nhưng không ngờ họ lại báo cảnh sát. 10 phút nữa cảnh sát sẽ ở bên ngoài. Tôi mới mở cửa, vừa ra, chồng cô ta chồm lấy muốn xé tôi ra. Cảnh sát nhanh chóng chặn họ lại. Tôi cười nói, sao anh lại đánh tôi? Anh có biết đánh người phải bị phạt tội phạt tiền không? Mày đánh vợ tao, tao sẽ xử mày. Phụ nữ cũng khóc lên, nói không muốn sống nữa. Nói với cảnh sát là tôi hơi chóng mặt. Có thể là bị chấn động não. Vương Tư Thông đánh người không phải bồi thường hơn 2 triệu sao? Hắn phải bồi thường cho tôi căn nhà của hắn. Nghe tới đó miệng tôi cười không khép lại. Đắt vậy, nếu không cô đánh lại tôi một cái. Nhưng cảnh sát ra lệnh họ không được ra tay. Họ thực sự không ra tay nữa. Tôi hơi thất vọng. Cảnh sát hỏi tôi, có phải tôi đánh người không? Tôi kiên quyết nói không. Hai vợ chồng đó lại trừng mắt với tôi. Hắn nói dối không biết ngượng mồm. Tôi hỏi cô có bằng chứng gì nói tôi đánh cô. Không có bằng chứng. Ở đây cũng không có giám sát hay nhân chứng. Cảnh sát cũng không có cách nào. Nhìn mặt tôi đi, đây là bằng chứng. Tôi lại nói chú, thưa ban quản lý, cặp đôi này bình thường làm gì? Có thể là chồng cô ta đánh cô ấy. Rồi cả hai cùng nhau đổ lỗi cho tôi. Cô gái kia lại nói chúng ta đi xét nghiệm DNA. Cậu đánh vào mặt tôi, chắc chắn có DNA của cậu trên khuôn mặt tôi. Tôi cười nói có phải xem phim truyền hình quá 180 phút không? Tôi hỏi cảnh sát xem những gì cô ta nói có khả năng không? Cảnh sát nói trên lý thuyết là có. Tôi thản nhiên cười nói cho dù trên mặt cô có DNA của tôi, cũng không thể chứng minh tôi đánh cô. Có khi cô dụ dỗ tôi và phải để tôi chạm vào mặt. Hai vợ chồng anh ta bất ngờ tức giận. Cảnh sát cũng cau mày. Nhìn rõ đây là vô lại gặp vô lại rồi. Chú ơi, người này miệng đầy giảo hoạt. Nhưng cảnh sát không để ý. Nhấn mạnh, muốn làm xét nghiệm S thì cần phải tự chi trả. Và phí rất đắt. Hai người phải suy nghĩ cẩn thận. Tôi lập tức bổ sung thêm câu xét nghiệm cũng vô dụng. Không thể chứng minh là tôi đánh. Hai vợ chồng này nghe xong tức giận, không ngừng lăn lộn và muốn bóp chết tôi. Cảnh sát căn bản không ưa họ. Tôi cũng càng không ưng họ luôn. Ở lâu rồi cũng hiểu nhà họ sống như nào. Cuối cùng chỉ có thể hòa giải ngay tại chỗ. Họ dù bực tức cũng không làm được gì, ăn vạ thất bại, đóng cửa và trở về nhà. Người đàn ông hung dữ nói với tôi câu cuối cùng. Từ hôm nay trở đi, mày đừng mơ có một cuộc sống tốt đẹp. Em sợ quá. Tôi cười tê tét tiễn cảnh sát đi. Trước khi đi, anh ta cảnh báo tôi nên tránh rắc rối. Tôi gật đầu. Sau khi về nhà, tôi vừa nghịch chó bông vừa suy nghĩ. Lần này là tôi động thủ làm cho mâu thuẫn leo thang. Cặp đôi này nếu thật sự có lòng oán hận, tiếp theo em rằng sẽ có chuyện lớn. Tôi rất mong chờ. Nhưng 3 ngày liền không có động tĩnh gì. Buổi tối tôi đi làm về, vừa xuống lầu, tôi thấy bên đường có mấy cái xúc xích giam bông. Phía trước còn có một cô gái ôm chó của mình khóc. Nhưng con chó chết rồi. Tôi hỏi chuyện có chuyện gì đang xảy ra. Cô ấy buồn bã kể lại chuyện xảy ra khi chó ăn xúc xích. Bên trong có lẽ là có bã chó. Tôi sửng sốt và gọi cảnh sát. Sau khi điều tra, tìm thấy thuốc trừ sâu trên những xúc xích giam bông đó. Rõ ràng là có người cố ý để ở đây. Canh chừng thời gian, ném xúc xích giam bông là đứa con trai hư học tiểu học nhà hàng xóm. Tôi hiểu hết rồi. Thằng nhóc này biết tôi dắt chó đi dạo mỗi ngày, muốn đầu độc con chó của tôi để trả thù tôi. Đặc biệt quá tàn nhẫn, để đầu độc con chó của tôi. Cũng không quan tâm chó nhà người khác có bị theo hay không. Nhưng sau khi cảnh sát đến cửa, họ lại đang giấu đứa bé. Nói không biết hàng xóm có chó bị độc chết. Nói trẻ con nghịch ngợm không biết gì. Hơn nữa đánh bãi chó một con chó cũng không đến mức nào. Cảnh sát chỉ có thể chỉ trích giáo dục, không xử được gì. Cô gái nuôi chó ở tầng 3 chỉ có thể nói là xui xẻo. Tôi không thể tha thứ. Đây rõ ràng là muốn đầu độc chó nhà tôi. Luật pháp trong trường hợp này vô dụng. Tôi làm tiểu nhân đã quen rồi, không nương tay trước phụ nữ và trẻ em. Nếu các người đều tàn nhẫn đến mức này, đừng trách tôi. Tối đó tôi điều tra về trường học của đứa trẻ hàng xóm. Cũng biết đứa trẻ này dựa vào gia đình có chút tiền. Trên lớp cũng là báo thầy.
cướp đồ ăn vặt, cướp tiền tiêu vặt của bạn học cũng không ít. Nghe nói bởi vì không cho anh ta sao chép bài bắt nạt bạn học nữ, cha mẹ nữ sinh này tìm đến trường. Hắn liền gọi bố mẹ hắn đến để cãi nhau. Người ta nhìn thấy nhà anh ta như vậy cũng biết khó mà rút lui. Dù sao thằng nhóc này cũng giống bố mẹ nó. Thích làm đại ca, bắt nạt bạn học. Tin hay không thì để cha tôi lái xe lớn đến đè chết mày. Không chỉ mẹ mà cả đứa con. Tôi thích dọn dẹp những đứa trẻ như vậy quá. Tôi tìm mấy người bạn đang vô công rồi nghề. Đầu tóc xanh đỏ tím vàng. Còn thông qua chúng tìm thêm mấy người nữa. Rồi đưa cho mỗi người 500 tệ. Chỉ có một yêu cầu mỗi ngày tan học đều hù đánh thằng bé kia. Đánh cho đến khi nó không dám đi học. Đêm đó, tôi cố ý đợi đứa trẻ dưới lầu. Chắc chắn rồi, đứa bé vừa về đã khóc mặt sưng lên rồi. Đây là ý tưởng của tôi, cho nó một bài học. Ra tay cũng đúng lực lắm. Khi nó đi ngang qua tôi, liền chạy nhanh lên lầu. Trẻ con chạy nhanh, tôi không theo kịp. Tôi nghe thấy tiếng chửi bới từ nhà anh ta. Mẹ nó đang gọi giáo viên của trường, nói con mình bị bạo lực ở trường. Nhà trường không đưa ra lời giải thích. Chuyện này chưa kết thúc, tâm trạng tôi có chút vui. Tuần tới, tôi sẽ kêu mấy đứa trẻ hư ở trường trung học. Mỗi ngày đều đứng chặn đường, mỗi người đánh một ngày. Dù có bị bắt, hình phạt nhiều nhất là viết kiểm điểm. Hai vợ chồng này vừa ít học, vừa thích gây chuyện, nhưng nhà trường không đồng ý. Cuối cùng cũng lại không có bằng chứng. Xem ra, còn 2 tháng nữa là nghỉ hè rồi. Mấy đứa nhóc sắp được nghỉ học rồi. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc. Đứa trẻ này còn nhỏ mà muốn hại chết động vật. Tôi không dạy cho nó một bài học không được. Tôi lại gửi thêm phí cho mấy đứa học trung học ấy. Coi như thường hiệu suất, có cơ hội hợp tác lại. Mấy ngày tới, bên cạnh tạm thời không có đặc sắc gì. Cũng nên kết thúc rồi. Nhưng bỗng nhiên có một ngày, người đàn ông hàng xóm đó đập cửa nhà tôi. Tôi mở cửa. Tôi không làm gì cả, chỉ là luôn dùng điện thoại ghi âm lại hết mọi chuyện. Cậu phải trả tiền thuốc men cho con tôi. Hắn hung hăng cắn răng mà nói to. Tao đã hỏi rõ ràng, nhưng tên côn đồ đến đánh con trai tao chính là do mày tìm. Mày còn là thằng đàn ông không? Đừng bắt nạt trẻ con. Nhắm tao mà chơi này. Tôi trưng vẻ mặt ngu ngốc hỏi ngươi nói cái gì vậy? Tôi không hiểu anh đang nói gì. Tất nhiên anh ấy hiểu tôi rồi. Chắc chắn không tin, cứ muốn phang thẳng mặt. Tôi thấy anh ta ngu ngốc thật là chán. Đóng cửa lại. Chết không nhận. Hắn điên rồi, cũng không biết học ở đâu. Nghĩ ra một chiêu để trị cho tôi. Tôi không biết hắn tìm đâu ra cái loa. Đặt trước cửa nhà. Vào buổi tối, bắt đầu mở nhạc ở trước cửa. Gây ra âm thanh ồn ào. Tôi cũng thấy hài hước, có một loại tính khí sống bẩn ăn vào máu. Càng để yên, lại được nước lần tới. Tầng trên và tầng dưới đều đang phàn nàn. Nhưng không ai dám gõ cửa nhà hắn. Tôi cũng cảm thấy ồn ào, nhưng thời gian chưa đến, tôi cũng đành ngồi không. Tôi đợi đến 2 giờ đêm. Nhà hắn chắc là muốn ngủ rồi. Tắt loa đi. Được rồi, đến lượt tôi ra tay. Hôm nay tôi sẽ dạy bạn loại nhạc nào mới thật sự có sức mạnh nhất. Gây ẩm mình mẩy. Tôi lấy loa khuếch đại ra, tải nhạc rock và Vinohouse vô. Vào phòng ngủ của tôi. Phòng ngủ của tôi chỉ cách phòng ngủ hàng xóm một bức tường. Với kế sách này của tôi, bên cạnh hắn sẽ nghe được trọn vẹn. Bà nội nó, thằng nhóc bên cạnh này đúng là quá quắc. Hai vợ chồng trực tiếp xông tới, vừa chửi vừa đập cửa nhà tôi. Còn cáo buộc tôi làm phiền người dân. Tôi không quan tâm đến các người. Đi ngủ đây. Phòng ngủ đó hơi ồn, tôi sẽ qua phòng khác ngủ. Liên tiếp mấy ngày sau, cái loa làm việc không ngừng nghỉ. Hàng xóm cũng không kém cạnh. Lần này không báo cảnh sát, chọn chống lại tôi. Nói thật lòng, mấy cái âm thanh này thực sự ồn ào. Vậy nên tôi đi xe máy về nhà ba mẹ tôi để tránh ông nhiễm tiếng ồn vài hôm. Ngay khi tôi xuống lầu, hàng xóm nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Tôi biết, tôi xin lỗi họ. Nhưng đây không phải là thời kỳ đặc biệt để dạy họ một bài học sao? Có sức chơi thì có sức chịu thôi. Tôi cũng không biết mấy ngày này chung cư như thế nào. Cho đến ngày thứ 3, cảnh sát gọi vào số điện thoại của tôi. Yêu cầu tôi quay về và tắt nhạc. Tôi vừa về nhà, đã thấy cảnh sát đang đợi trước cửa. Cái loa phiền phức đã được bế đi rồi. Tôi mới biết người báo cảnh sát không phải là ai khác, mà là hai vợ chồng này. Nói tôi làm phiền hàng xóm. Lần này tôi không cảm thấy tức giận. Tâm trạng tốt hẳn, cuối cùng cũng đầu hàng chứ gì. Chỉ có vậy thôi mà đã không chịu được. Nhà mình phát nhạc trước mà còn đòi tố giác. Để xem mấy người còn chiêu trò gì nữa. Tôi kể lại mọi chuyện cho cảnh sát. Cảnh sát cũng biết đó là chuyện do nhà kia gây hấn trước, nên đành khuyên nhủ tôi vài câu. Chỉ có thể hết lần này đến lần khác cảnh báo tôi đừng nên đụng vào họ. Xong rồi anh ta rời đi.
Từ đầu đến cuối, họ không xuất hiện. Tôi đoán họ cũng xấu hổ. Nhưng vấn đề là nhà bên bắt đầu rụt cổ như con rùa. Làm sao tôi có thể ép họ lòi đầu ra xin lỗi hàng xóm? Tôi đi vài vòng quanh nhà suy nghĩ cách tiếp theo. Sau một thời gian dùng hết sức suy nghĩ, tôi đã nghĩ ra một cách cao thâm hơn. Người đàn ông kia không phải là mở cửa hàng bán hoa và chim cảnh sao? Chắc chắn có chim trong cửa hàng. Tôi đã từng thấy ông tôi chơi những thứ như chim khi tôi còn nhỏ. Ngoài chất lượng thì tiếng kêu là hiếm nhất. Gọi càng hay thì giá càng đắt. Chim sơn ca, chim hoàng oanh, tôi đã nghe nói rồi. Thật sự rộng cả thánh thót. Nhưng đây là điều tôi muốn làm. Tôi tìm thấy cái loa nhỏ cũ ở nhà. Tải xuống âm thanh điểm báo của các loài chim. Cái gọi là âm thanh điểm báo là giống như tiếng quạ kêu hoặc một chim hoang dã như kền kền. Tiếng kêu điểm họa phát ra liên tục. Cho những con chim cảnh đó nghe một thời gian, dù là loài chim gì nghe tiếng kêu đồng loại, dần dà bắt chước. Bắt chước học theo rồi thì không thể thay đổi được, giá trị lập tức hạ xuống. Cho nên người nuôi chim sợ nhất chim mình học theo loại tiếng kêu này. Tôi chuẩn bị mang cái loa này đến cửa hàng của họ. Ha ha ha, sáng sớm tôi đi xe máy, đi theo người đàn ông hàng xóm. Chẳng mấy chốc đã tìm thấy cửa hàng của anh ấy. Cái cửa hàng này có quy mô không tệ, lại nằm giữa trung tâm thành phố. Tôi đứng ở cửa hàng. Buổi trưa người đàn ông đi ra ngoài rồi. Trong cửa hàng chỉ còn lại một người phục vụ. Tôi bước vào với cái loa. Người phục vụ cũng mệt, không để ý nhiều đến tôi. Tôi đi dạo một vòng. Trong cửa hàng này còn rất nhiều chim tốt. Tôi tìm thấy một góc check camera, tìm một vị trí bí mật, lặng lẽ vứt cái loa vào. Sau đó rời đi, liền đó mở điện thoại ra phát âm thanh qua Bluetooth. Trong nháy mắt, cửa hàng của họ giống như vào một sở thú hoang dã. Âm thanh của kền kền quạ kêu bắt đầu. Mấy con chim kia sẽ học theo âm thanh phát sẵn. Tiếng kêu nghe u ám, đáng sợ cả cửa hàng. Như thể có đám ma đâu đây. Nhân viên cửa hàng trực tiếp bị lừa, bận rộn tìm kiếm âm thanh phát ra ở đâu. Nhưng bây giờ tất cả các loài chim đang hot. Đâu dễ tìm ra. Có mười mấy phút. Tôi biết mà, mấy con chim trong cửa hàng này gần như đã có chuyện. Lúc này người đàn ông kia cửa cũng quay về. Vừa vào cửa hàng nghe thấy những âm thanh đó liền phát điên lên. Phẫn nộ mắng. Chắc là muốn bóp chết tất cả những con chim này. Tôi trốn bên ngoài cửa hàng. Thành công tẩu thoát. Ha ha, hôm nay cửa hàng của họ lỗ sơ sơ rồi. Tuyệt vời. Mấy con chim này hắn không thể làm ăn gì được nữa. Chắc là phải thả hết. Vậy là tôi đã làm một việc tốt. Không quen. Đêm đó cửa tôi lại bị đập phá. Không có gì ngoài việc đập cửa. Tôi mở cửa thì thấy hai vợ chồng đứng ở cửa. Người đàn ông cầm loa của tôi bằng tay trái, tay phải cầm điện thoại. Hôm nay tôi đã kiểm tra camera giám sát rồi. Âm thanh chết tiệt này là của cậu. Tất cả là do cậu bày trò. Lão tử lần này phải bồi thường mấy chục triệu, cậu biết không? Tôi nói không phải việc tôi làm. Camera giám sát đã chụp được chưa? Có bản lĩnh thì báo cảnh sát đi. Tôi không đánh người, tôi không hối hận. Cảnh sát đến cũng không có cách nào. Tôi nói xong mở camera điện thoại di động, sẵn sàng quay. Hắn đã nổi giận rồi. Tôi nói nếu hôm nay anh dám đánh tôi sẽ để anh bồi thường thêm hàng chục triệu nữa. Vợ anh ta chỉ vào mặt tôi và mắng như con bà. Hai vợ chồng tôi ở khu này bao nhiêu năm rồi, chưa gặp ai dám gây rối với chúng tôi. Cậu đối đầu với nhà chúng ta là muốn chết. Lão nương nhất định phải để cho tổ tiên 18 đời người. Tôi thấy bà ta hung dữ. Đổ thêm dầu vào lửa. Được, tôi không ngại đấu tiếp với mấy người. Nói xong liền đóng cửa. Hai người bên ngoài lại mắng tiếp. Mắng đủ rồi mới rời đi. Tôi muốn biết rốt cuộc họ muốn làm gì tiếp. Muốn phóng hỏa đốt nhà hay chiêu trò gì nhỉ? Nhưng sáng hôm sau tôi đã biết. Tôi muốn lái xe phân khối lớn của mình. Vừa đến bãi đỗ xe, tìm thấy chiếc xe máy hơn nửa tỏi của tôi bị người ta đập vỡ rồi. Tôi hơi tức giận thật rồi. Hai người này cũng ghê gớm. Đâm lốp xe và đập kính. Như đó thôi nên tôi cũng lười để kiểm tra camera giám sát. Lốp xe cộng với đèn pha cũng mấy trăm thôi. Tôi thật sự có chút ủy khuất cho họ. Tôi đã hủy hoại công việc kinh doanh của họ. Hắn mới có thể trả thù tôi. Anh ấy là nguồn cảm hứng cho tôi, để tôi trở thành giáo viên dạy họ bài học. Cái gì gọi là phá hủy xe thật sự? Không phải anh ta có một chiếc xe lớn sao? Tôi muốn trực tiếp bán phế liệu cho anh ta. Tôi đã chuẩn bị một gói kẹo trắng, một cái cờ lê rồi mượn xe của đứa bạn. Mỗi ngày theo người đàn ông bên kia trong suốt 3 ngày. Cuối cùng dừng tại một cửa hàng trị liệu chân rất mờ ám ngay từ cái nhìn đầu tiên. Không có chỗ đậu xe gần đó. Hắn đỗ cách đó gần 100 mét, tìm một góc và dừng lại. Lén lút vào cửa hàng. Chắc là tìm Đào rồi. Nhưng tôi không có thời gian cho việc này. Tôi xuống xe với đống hàng nóng và cờ lê. Nhìn xung quanh không có ai. Nhanh chóng cậy nắp chiếc xe của anh ta ra.
Mở lỗ động cơ ra, trực tiếp đổ đường trắng vào. Thứ này mạnh cỡ nào? Người bình thường không biết. Ha ha ha, sau khi làm xong tôi sẽ đợi anh ta trong xe. 2 tiếng sau, ông tướng này ra rồi. Khởi động xe đi cũng khoảng 100 mét. Nắp trước bắt đầu bốc khói đen. Âm thanh lạ phát ra, xe dừng lại. Anh ta có vẻ mặt nghi ngờ sau khi kiểm tra, tức giận tại chỗ. Tôi cười điên trong xe, lái nhanh tẩu thoát. Tiểu tử, học theo đại gia đi. Tôi tin rằng anh ấy về nhà và suy nghĩ sẽ biết ngay tôi làm. Tôi chán ngấy việc anh ta đập cửa. Đêm đó lại về nhà bố mẹ tôi cứ nghĩ về anh ấy trong đầu khi đưa xe đến cửa hàng sửa chữa. Người sửa xe nói với anh ta rằng không có cách nào sửa chữa. Công ty bảo hiểm chắc chắn cũng không bồi thường. Hắn nghe được sẽ tức giận lắm đây. Tôi rất vui. 3 ngày sau tôi mới về, nhưng phát hiện trên cửa nhà cũng không có dấu chân. Tôi đợi ở nhà cả ngày, cũng không nghe âm thanh gì. Chẳng lẽ tên này ngốc như vậy không biết mình làm? Nhưng rõ ràng không đúng. Đây là bình yên trước cơn bão. Không ai có thể buông bỏ sự thù hận đã leo thang này. Chắc chắn họ sẽ không làm gì cả. Tôi rất phấn khích. Có vẻ như một cuộc chiến khốc liệt hơn sắp bắt đầu. Tôi phải chuẩn bị trước. Tôi bình tĩnh gọi điện thoại cho bạn tôi. Với kinh nghiệm chiến đấu nhiều năm của tôi, một chiếc xe đắt tiền như vậy bị phá hủy, bên cạnh chắc chắn sẽ đến xử tôi. Vài ngày tới tôi sẽ sống như thường lệ. Đi đâu? Một hôm tôi đang mang trái cây về nhà. Vừa vào hẻm, phía sau xuất hiện một bóng đen. Gã đàn ông chết tiệt cuối cùng cũng đến. Đúng như tôi mong đợi, mang theo 2 người cơ bắp cuồn cuộn chặn tôi lại. Tôi giả vờ bối rối, hắn đi lên và tát tôi. Đau thiệt chứ? Ta giả bộ lương dân che mặt hỏi người đánh ta làm gì. Hắn rút gậy ra, nghiêm khắc nói kể những tội trạng của tôi ra. Bồi thường lại xe, động cơ của tao hỏng hết rồi. Mua một cái mới, coi như tao sẽ tha mạng mày. Hôm nay không dạy thằng oắt con nhà mày. Tôi không phải là người, tôi còn giả vờ gì nữa. Nhưng anh ơi, anh đã đập vỡ xe máy của tôi trước phải không? Tôi lấy răng trả răng cũng không quá đáng đâu. Hắn vừa nghe xong đã rất tức giận nói chiếc xe máy ngu ngốc. Đáng giá bao nhiêu tiền? Tôi đập vỡ xe máy của mày, mày đập vỡ xe ô tô của tao. Tôi nói đại ca, vấn đề này không phải là tiền hay không tiền. Anh đập xe máy của tôi vì tôi không có xe ô tô. Nếu tôi có ô tô, chắc chắn anh cũng sẽ đập vỡ nó, phải không? Hơn nữa, chẳng phải tôi đã hủy xe ô tô của anh là vì anh không có xe máy sao? Anh ấy sắp bị tôi tức chết rồi, mày đừng có nói nữa. Các anh em đánh cho chết nó cho tôi. Ở đây không có giám sát, không có ai làm nhân chứng đâu. 2 người đàn ông mạnh mẽ cầm gậy và đi lên. Tay tôi thủ sẵn trong áo, lập tức chọc lấy thời cơ. Lấy bình xịt hơi vị wasabi đã được giấu trong túi trong suốt 3 ngày qua, phun vào chúng. Cây gậy của họ vẫn chưa kịp vung, mắt đều bị cay không mở được. Tôi cười tê tét, huýt sáo ra hiệu. Ngay lập tức từ ngã tư có bóng người tràn vào. Tất cả bạn tốt của tôi đặc biệt bảo họ đến đây với tay không. Để không thể là người ra tay trước, nhưng điều này không ảnh hưởng đến khả năng hành nghề. Mọi người cùng xông lên, đá 2 người đàn ông mạnh mẽ trên mặt đất liên tục 5 phút hơn. Gã đàn ông bị đánh sưng mặt mũi, bắt đầu quỳ xuống cầu xin lòng thương xót. Làm ơn để tôi đi, tôi biết sai rồi. Trong nhà tôi có già có trẻ, sau này không dám chống lại cậu nữa. Tôi thấy cũng đủ rồi, đá hắn thật mạnh cho nhớ. Nói với mấy anh em rút quân nhanh thôi. Sau đó chúng ta sẽ về nhà, tránh bị người ta phát giác. Ở càng lâu càng nguy hiểm. Đây là thủ thuật chúng ta thường dùng từ nhỏ. Nghiêm túc mà nói, chúng tôi không để lại bằng chứng. Nhưng tôi thực sự lo lắng cảnh sát sẽ đến. Dù sao nếu như thuận lợi không bị bắt thì tốt hơn. Vẫn còn chút nguy hiểm. Tôi đã đợi 2 tiếng đồng hồ, vẫn không có động tĩnh. Tôi dần dần chắc chắn họ nhất định không dám báo cảnh sát. Bởi vì họ chặn người trước. Chỉ là sau đó bị đánh trả lại. Mặc dù họ không gọi cảnh sát, nhưng tình huống tiếp theo lại khiến tôi bật cười. Không ngờ sau khi nhà họ bị tôi chơi lại nhiều lần, đã quên bản chất rồi. Thật sự coi mình là người hàng xóm bị tôi bắt nạt. Mèo than khóc chuột. Hơn 12 giờ đêm, vợ anh ta bỗng nhiên ở trong nhóm chat của khu dân cư đăng bài tố giác nói nỗi kinh hoàng của chồng mình. Người đàn ông này đang ở bệnh viện, tay bị băng bó, đầu chảy máu, còn khóc ê. Sau đó vẫn còn trong nhóm, nói ẩn ý bị tôi đánh. Đăng hẳn là đoạn ghi âm dài và ôi. Mọi người phải cảnh giác, hình ảnh hắn ta, tôi đã đăng công khai rồi. Hắn là xã hội đen, làm ác trong khu phố cả ngày. Không chỉ tiếng ồn, còn phá xe của tôi, quấy rối cửa hàng nữa, hàng ngày bắt nạt hàng xóm. Hôm nay còn dẫn người đánh lén chồng của tôi, người chồng đáng thương của tôi. Những gì họ nói thật cảm động rơi nước mắt. Muốn kêu gọi toàn bộ khu phố kiện tôi. Còn không phải đang có âm mưu này sao? Con trai hắn đang ôm bố nó, nước mắt rơi dài, hình ảnh tình cảm vô cùng.
Đừng nói là có hiệu quả. Trong nhóm có khá nhiều hàng xóm không biết nhà anh ta. Chỉ là người qua đường, nghe thấy câu chuyện bị hàng xóm đánh lén, liền thương cảm vô cùng, thật sự coi hắn là quốc bảo. Chị em tốt nhất định phải cùng người bố chiến đấu đến cùng. Chúng tôi đều ủng hộ bạn về mặt tinh thần. Chị em tốt phía trước nói đúng. Tên đầu gấu này nhìn thì không phải là người tốt. Chúng tôi đều ủng hộ bạn vô điều kiện về mặt tinh thần. Ông xã, nhìn thằng nhóc hàng xóm đi, chắc chắn là sợ run lên rồi. Này, khi thằng nhóc này đánh tôi, không phải rất trâu bò sao? Lần này thì sao? Tôi không trả lời. Tôi là ai chứ? Kẻ vô lại hơn cả người vô lại. Chờ mọi người nói gần xong rồi, tôi mới xuất hiện chốt câu cuối, chỉ trả lời bình luận của một người trong nhóm chat. Mày dám nói thêm một câu nữa, tao sẽ đâm con trai mày và mày, giết cả nhà mày. Vừa trả lời bình luận xong, hẳn là mọi người bị sốc. Trong nhóm không còn động tĩnh nữa. Người hàng xóm nhiệt tình ủng hộ lúc nãy, như thể thông qua bình luận của tôi, thấy rõ tôi là giết người không chớp mắt. Thật sự là một đầu gấu xã hội đen. Tôi thật sự có cảm giác hạnh phúc. Một lát sau, người trong tòa nhà này của chúng tôi đứng ra nói một câu. Vợ chồng nhà này là ác nhân. Trước tiên hãy cảnh giác nhà họ đặc biệt đáng ghét. Cả tòa nhà không yên ổn. Chị gái lầu trên nói đúng. Nhà hắn dựa vào mình có tiền, gây phiền hà cho hàng xóm. Anh Xuân tài đen thay chúng ta dọn dẹp hắn là giúp mọi người. Tôi ủng hộ và tin cậu ta. Sau đó người ủng hộ dần dần tăng lên. Những người trong tòa nhà của chúng tôi bị hắn bắt nạt, giống như có người ủng hộ, liên tục bóc phốt họ. Dư luận đứng về phía tôi. Tôi nằm trên giường cười ngắm gió mây. Sau khi mọi người nói chuyện phiếm, sự thật đã được phơi bày. Tất nhiên, không ai khen tôi, nhưng tôi đã rất hài lòng rồi. Nhưng không ngờ sau một thời gian, gia đình họ vẫn tiếp tục diễn đến cùng. Đã quay một video cực kỳ lố bịch để gửi vào nhóm. Hai vợ chồng họ kéo con trai lên, ghi lại hiện trường tại bệnh viện, sắc mặt kiên định, ánh mắt buồn bã. Chúng ta sẽ chiến đấu với kẻ bắt nạt này. Đạo lý tuyệt sẽ không để cho loại này ác nhân thành công. Chúng tôi tin vào công lý và tự do. Người tốt việc tốt, người ác việc ác. Không kiêng nể phun nước bọt vào ống kính. Tôi vui quá. Cả nhà này thần kinh rồi. Nhưng sức mạnh của sự đoàn kết này thật sự có chút truyền cảm hứng cho tôi. Lúc đó, ba người họ là một, như một pháo đài không thể phá hủy. Cái gọi là tâm chính phản diện của tôi trỗi lên rồi. Được rồi, các người chơi đoàn kết phải không? Tôi cười trong lòng. Vậy thì tôi sẽ chơi kế chia rẽ hai người. Ta để các người lấy đoàn kết đè ép ta. Tục ngữ nói ác nhân có ác mà. Tôi thừa nhận tôi chính là kẻ ác phía sau. Ta nhất định phải để những thứ nhàn rỗi không việc gì này thành ác nhân. Phải hối hận thật. Tám đời của mẹ nó không thể bào chữa. Tôi có linh cảm, đây là trận chiến cuối cùng của tôi với gia đình họ. Đêm đó tôi liên lạc với hai người, một người là chị gái tôi, một là bạn tôi. Chị tôi là một cô gái hào phóng, nhà không thiếu tiền cũng không chịu quản. Sau đó còn đi du học nước ngoài, nói chuyện với nhiều người nước ngoài, không có một chút tư tưởng phong kiến. Gia đình gì mà ghen trội quá trời. Con trai xinh gái đẹp. Trong những năm qua, nói thiệt tôi có chút ghen tị. Nhưng chỉ có một cái khiến người ta ngưỡng mộ. Là nhân viên phục vụ trong câu lạc bộ trong 3 năm. Là khả năng nảy ra kế sách liên quan tới tình cảm này. Chị tôi sẽ xử lý người đàn ông, còn bạn tôi sẽ xử lý người phụ nữ. Để hao người họ cuối cùng tự đến bắt giam tại trận, trở mặt thành thù là xong chuyện. Ngày hôm sau chị tôi đến cửa hàng mua hoa. Tôi đặc biệt để chị ấy ăn mặc rất trong sáng. Diễn xuất của người chị này thật đáng tin tưởng. Không biết còn nghĩ, đứa trẻ này là một cô gái tốt chưa tốt nghiệp trung học. Chị mượn cớ để nói chuyện với người đàn ông hàng xóm, hỏi đủ loại về vấn đề trồng hoa này. Đây là hoa gì vậy? Đây là hoa hồng. Người đàn ông kia trả lời chính xác toàn diện, chi tiết đầy đủ. Chị gái tôi nhìn chằm chằm vào một đôi mắt to ngấn nước, ngưỡng mộ. Cuối cùng còn có WeChat. Chỉ là cảnh bạch nguyệt quang này có thể làm cho người đàn ông đó không biết mùi thịt trong 3 ngày. Dư vị vô tận. Lần thứ hai chị tôi đến cửa hàng hoa của anh ấy, người đàn ông trực tiếp tặng chị tôi một bó hoa. Tôi đến bằng xe điện, không mang về được. Không sao, anh đưa em về nhà. Chị tôi không có kế hoạch để anh ta vào nhà. Vừa đến ngay cổng, hắn đã há hốc mồm ra. Thật là một cô gái có tiềm lực, hơn nữa là lạc mềm buộc chặt. Giả vờ dè dặt đá mi trên dưới một chút. Suýt chút hắn vợ ôm rồi. Chị tôi cố ý đỏ mặt đẩy hắn ra, nhút nhát từ chối. Tôi đoán linh hồn của người đàn ông đó đã bị rơi ở nhà chị gái tôi. Bạn tôi bên kia tiến triển chậm hơn một chút. Người phụ nữ mặc dù rất hung dữ, nhưng vẫn trung thành với chồng. Nhưng bạn tôi nhiều năm kinh nghiệm vậy. Không sao, vấn đề là người phụ nữ đó hơi khó dụ. Cô ta mở cửa hàng quần áo ở trung tâm mua sắm. Bạn tôi đi mấy lần rồi. Người phụ nữ đó, lần đầu gặp bạn tôi, ánh mắt có chút dao động.
Dù sao bạn tôi cũng rất đẹp trai, nhưng sau đó bất kể bạn tôi làm gì, cô ta đều không chủ động phản ứng. Tôi rất tôn trọng cô ấy vì điều đó. Nhưng chồng cô như vậy, cô ta biết không? Cũng thật tốt với chồng. Bạn tôi đi 3 lần một tuần. Mặc dù không cắn câu, nhưng cũng quen rồi. Cuối tuần bạn tôi lại chủ động tấn công. Vẫn không có tiến triển, vẫn không thay đổi, có chiến thuật gì khác không? Tôi thầm nghĩ, đầu tiên anh đẹp trai quá. Cô ấy cũng không có ác cảm với anh, điều đó cho thấy ít nhiều là một chút cảm giác tốt. Không cắn câu là vì trái tim không mở cửa. Chúng ta phải tìm cách làm cô ấy rung động. Tôi nói cô gái như cô ấy hẳn đều có lòng ghen tị. Chúng ta sẽ bắt đầu từ đây. Lần sau anh đưa một cô gái đi, để khảo nghiệm xem cô ấy có thấy ghen không. Bạn tôi đi với cô gái xinh đẹp, giới thiệu là bạn hắn. Hai người yêu nhau. Không thể chờ đợi xem điều gì xảy ra trong cửa hàng. Người phụ nữ hàng xóm nhìn thấy, quả nhiên trong lòng không thích ứng, trên mặt không còn nhiệt tình nữa. Con người là như vậy, đôi khi bạn không thể kiểm soát suy nghĩ của mình. Tình cảm là vua, hôm đó cô ấy thậm chí còn hơi lạnh nhạt. Tôi nói thế thì nhanh thôi. Chúng tôi không sợ phản ứng của cô ấy xấu đi. Chúng tôi chỉ sợ cô ấy không có phản ứng. Có cảm xúc là sớm muộn gì cũng có thể rung động. Vài ngày nữa trôi qua, bạn tôi đột nhiên gửi cho tôi WeChat. Nói ở Kim Biên đã xong việc rồi. Tôi nhảy ra khỏi ghế sofa, hỏi chuyện gì đang xảy ra. Sao đột nhiên chạy đến Kim Biên rồi? Người phụ nữ này đến Kim Biên nhập hàng. Tôi thấy cô ấy gửi lời kết bạn rồi. Tôi đã bay trong đêm đó, gặp cô ấy trên đường phố. Làm xong thì tự nhiên cùng nhau ăn cơm. Bạn một cốc, tôi một cốc. Gặp gỡ bạn bè, rồi mượn rượu tỏ tình luôn. Sau khi say, mọi thứ sẽ tự nhiên theo sau. Tôi cười ha hả. Cuối cùng cũng thành công. Tôi sẽ chuyển tiền vé máy bay cho bạn tôi. Hắn nói chuyện nhỏ này là cái gì? 2 ngày sau họ quay lại. Đến lúc phát động cuộc tổng tấn công cuối cùng rồi. Bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng, chỉ đợi gió đông thôi. 2 ngày nữa bắt đầu cuộc phản công cuối cùng. Trong thời gian này, chị em tôi có mấy lần rơi vào khó khăn. Bây giờ người đàn ông này nghe lời chị tuyệt đối. Chị tôi đã lắp đặt camera ở nhà trước, ghi lại tất cả. Thứ Bảy bạn tôi hẹn đi chơi với người phụ nữ. Tôi theo sau, theo dõi toàn bộ quá trình. Tôi lại đến nhóm chủ sở hữu để thêm WeChat của người đàn ông bên cạnh. Tôi đã gửi video rồi, cũng đính kèm địa chỉ. Chắc anh ta đã nổ tung ngay tại chỗ. Không mất nhiều thời gian để thấy anh ta đến trong một chiếc xe đã qua sử dụng, còn mang theo 2 người tức giận. Một đường hướng cửa mà xông lên. Hơi rủi ro vì mấy tên cường tráng kia cũng sẽ đánh bạn tôi. Bạn tôi cũng chuẩn bị trước, lấy bình xịt wasabi đã được giấu trong áo, phun một cái. Ngay sau đó, chị tôi đợi từ trước đó. Phía sau còn có 2 cảnh sát. Cũng không nói nhiều, đưa họ lên lầu. Cảnh sát vào phòng liếc cái hiểu. Nhưng chuyện gia đình, họ sẽ không quản. Cảnh sát nhấc người đàn ông hàng xóm ra khỏi mặt đất, nghiêm túc nói rằng anh có liên quan đến vụ án hình sự xâm nhập nhà trái phép. Tôi sẽ bắt anh. Người đàn ông đó không thể mở mắt, nhưng cả người đều bị bịt mắt. Người phụ nữ kia nghe xong cũng có vẻ mặt bối rối. Chị tôi cố tình chọc giận người vợ, cho cô ấy xem video. Người vợ liền điên tiết, đi đường quyền với chồng luôn. Cả căn phòng lại rơi vào hỗn loạn điên cuồng. Tôi hả hê ở phía sau. Cuối cùng cũng bị trừng phạt rồi. 3 ngày sau, chị gái tôi đã khai báo sự thật với cục công an. Đây là trò đùa của tôi. Hôm đó tôi không muốn mở, bây giờ muốn mở. Muốn tha thứ cho người đàn ông đó. Người đàn ông sau đó được thả ra, và tôi đã đợi anh ấy ở nhà. Tôi biết hai vợ chồng này đã không đội trời chung. Gặp mặt chỉ hận không bóp chết được nhau. Quả nhiên mới nghĩ đến một chút. Người đàn ông về rồi. Sau đó là tiếng đập chén bát, và tiếng đứa trẻ đang khóc bên trong. Cuối cùng động tĩnh càng ngày càng lớn. Chắc là đập vỡ hết tivi rồi. Cả tòa nhà không còn sợ chúng nữa, đều xuống ra xem. To tiếng khoảng hơn 2 tiếng. Xem cái gì mà xem, cút khỏi đây đi. Người đàn ông đen mặt đi ra khỏi cửa. Những vết chảy trên mặt đều là máu. Người phụ nữ thì ngồi ở nhà, trẻ mồ côi, góa phụ, mặt sưng tấy. 1 tháng sau, họ chuyển đi rồi. Những người trong khu phố của chúng tôi không bao giờ gặp lại họ nữa.